Cái chương trình này Kim Phụng cũng xin hân hạnh giới thiệu trở lại tiếng hát của nữ nghệ sĩ Kim Minh Hằng. Vừa đây tiếp theo cho buồn thì Kim Minh Hằng cũng xin hát hai câu trong cổ bài hát đồng đồng bằng tên. Bằng tên với mặt đáng xin mời biết bà cô bác cùng thưởng thức. Dạ. Oh, yeah.
chân quận Tây với bà con bác.